xin chào tất cả các bạn đã đến với chuyển động ẩm thực. Hôm nay chúng ta làm một cái món mới nha. Mình hấp bầu với hấp bầu bí với trộn những cái nguyên liệu như thế này. Đây. Thì nói chung là đây mình chuẩn bị là phô mai nè, ớt chuông nè, thịt nè, tôm nè và cái bí nữa ha. Mình sẽ ngồi mình hấp đó. Rồi bắt đầu. Cắt cái bí thành 3 khúc. Sau đó chúng ta sẽ
nằm xuống ha, cho chút cái đuôi lên. Không được nó chảy xuống. Rồi chúng ta chuẩn bị mở cái thăm trình nha. Vậy là ok rồi đó. Không, để anh chụp hình cái trong cái nồi. Tắt lửa không?
tiêu luôn.